Chưa? Hết tiền chưa? Mấy phút nữa đủ băng. Bố mày chỉ thế này thôi là hết tiền, hết đặt cái công nghỉ. Cái này anh cứ quay rô ra mà, xong rồi là cháu con ra nó để cài vào cây, nhưng làm bị cỗ rồi đâu để có sẵn vốn. Quay Đi làm cái gì? Mệt cái gì? Vấn đề đấy. Sợ nó mất nghỉ, nó đi làm cái gì? không, cái kênh luôn mà, nó có kênh luôn mà. Thế này hôm giờ kênh nó khóa kênh thì đứng chứ không phải là hay quay người tiếp nào này, nào không quay không không lẫn bản quyền, không có kênh đánh nhà ngoài, chủ yếu của nước ngoài. Mình quay mục đích gì? Ngoài cái bệnh máu ớt, thế có lẽ nó bảo nó tạm ứng cho Tết đến thôi, tạm ứng chứ đợi nghỉ nhiều. Đấy ạ. Có việc làm rồi tạm ứng trước tháng lương tháng 3 trước đi, giờ tháng 2 không tạm ứng lương tháng 3 nữa, 2 lương luôn. Nghỉ giờ Tết đến nghỉ nhiều quá.